Hôm nay trong kinh Tà Ke các bạn ơi, quá trời máy chuẩn bị để ra đầm cắt nha các bạn. Xuống ruộng hết rồi nè, nhưng mà đợi cho nắng nắng lên nhiều mới ra cắt nha các bạn. Thì có một máy ta đang chạy trên lộ bị xuống ruộng luôn các bạn. Rồi máy này chuẩn bị khởi động rồi nè các bạn, chuẩn bị cắt nha. Anh xếp bao Rồi vậy lại Phú ơi. 105 không nha các bạn, ba máy. Máy này chắc ba máy chung chủ hay giờ ba máy chung chủ luôn các bạn. Chủ thì tới 5 máy nhưng mà bên đây đưa ra đây 3 máy các bạn, không có 5 không đó các bạn. Đó. Đâu? Đây. Một máy các bạn. Máy trên lộ này bây giờ để máy các bạn chuẩn bị xuống luôn. Đó, đi các bạn. Đây. Banh đồng luôn rồi. Rất cao. Kia một máy 93 nữa kìa. Cũng cách đây 2 miếng đất này các bạn. Rồi bắt đầu máy này cũng đề máy rồi các bạn. Đó. Xa là chỉ có một máy nữa kìa. Rồi máy 3 và 105 chạy cách một miếng rất là nhanh luôn các bạn.
ra qua đây một máy cắt miếng nha các bạn. Kéo ra nha. Đây thì cặp ngộ nha các bạn. Số cái này nghe nói sụp lắm đó mọi người. Mình đã chưa gặp phương tiện này hỏi giá sao luôn các bạn. Này thì giống 54 51 nha các bạn. Họ nghe nói 7.000 kg á các bạn, nhưng bây giờ nghe nói lúa sụp rồi chắc còn 6.000 mấy mà không biết chính xác bao nhiêu đó các bạn. Lúa giờ còn nhiêu ta? Lúa giờ còn nhiêu ta? Còn lúa thì là đợi cắt nhiều nhiều lúa mới đi kéo nha các bạn. Đó có chú gì chú? Dạ. Giá cái này mấy chú biết không? Dạ. Này giống gì chú? Dạ. Có giá quá hả? Ủa nghe nói lúa sụp mà ta? À, lấy cọc trước ha. Thấy dàn lúa quá chút lép vàng nha.
bỏ chạy chụp chuột luôn. Lép ở trong hay chú nè. Lừng nè. Bông thì dòm quá im ha, mà nó lép trong ha. Hôm nay có ai cắt chúng em không? Dạ. Lép hết lừng rồi. Lúa gì nó cũng phải là 17 18 bao đó các bạn, cũng được 7 800 kg, 800 kg được. Đi về. Anh lấy lúa luôn nha các bạn, lấy lúa lên luôn. Dạ. Chú bà lúa thôi, lúa này trúng không kia không? Lúa này nó gọi hậu hơn. Thấy không? Mình thấy bông không? Gọi hậu hơn. Nó cũng có lép mà nó ít hơn con kia. Cái kia nè. Yeah. Mà sao mà năm nay nó ngộ nữa luôn. Cái chén nó khô ha. Nó khô cái chót này trơn nè. Yeah. Chén khô trơn. Nó làm như nó không có ấy lừng nè. Phải lúa năm nay không có đạt. Nó không có đạt được tiêu tiêu nè. Yeah. Mỗi năm là cái này nó nọn tròn do bóng giận luôn. Yeah. Năm nay phải lúa nó lạ kỳ. Chọn lúa này đâu phải là còn hơn đông chân nữa. Lúa này thì nó đạt rồi, nó đỡ nè, hơi bển. Bển thì nó lấy nhiều, hôm nay nó đã lấy mình cũng lừng. Học lúa nó được no. Cỡ 800 kg cũng được rồi, 7 800 kg gì. Thì lúa này chắc được, 800 được. Yeah, 800 kg im rồi. 800 có trên. Trên 800. Cái đây thì nó cắt rồi 800 mấy có rồi nè. Dạ. Giặt trên đó ha. Dạ. Giặt này thì nó chạy sao, giặt sao. Mấy 93 chạy quá tốc độ luôn các bạn. Cái này mày quay rồi gửi lên đài hay gì? Con làm YouTube. Hả? YouTube. YouTube hả? Dạ. Lúa này thì phải đỡ hơn bên kia, nhiều hơn. Lép ra ghê không? Quá trời lép. Mấy cái đầu dạt nó phải ra. Đi mày. Cái lúa mọi lại là bóp cọc lúa là nó trắng ánh. Dạ. Lúa này nó chín rồi. Nó kéo cái ga ra đụng luôn các bạn ơi. Cái dàn lúa cũng dữ lắm.
lắm nha các bạn, nhưng mà nó vụ này thì phải lép dọc đường nhiều lắm. Chuột quá rồi. Hai cha con chuột dữ rồi. Rồi mấy anh cũng đưa lúa lên cộ để kéo vô nha các bạn. Cộ đi tới ba người nha các bạn. Bao này bự quá.